Xin chào anh em, mình là Bùi Ngọc Bình của Ecom Greenway. Hôm nay thì mình sẽ trao đổi và chia sẻ với mọi người về định hướng thử thách là launching mà mình sẽ triển khai với HiASYN từ con số 0. Chúng ta sẽ triển khai hành trình là bắt đầu từ từ đầu, từ from zero luôn. Thì tại sao lại có chuỗi bài thách thức này? Thì thực ra là cách đây khoảng vài tuần thì mình có trao đổi với một anh seller rất là thành công về việc là làm thế nào mà mình có thể là hỗ trợ và support được cộng đồng Amazon Sellers Việt Nam hiệu quả và tối ưu hơn. Đấy thì anh đấy cũng có một gợi ý đề xuất là rất là hay với mình, đó là gì là mình hãy làm cái chuỗi nội dung thách thức đi. Đấy để cho các bạn là sellers khác có thể biết được là lý thuyết đến thực tế nó như thế nào. Đấy, tức là nó không chỉ là những cái mindset, cái nội dung, những nhân nữa. Đấy, mà mình sẽ biết được là cái thực tế, cái kết quả, cái triển khai ra sao. Đấy, vì vậy là gì là mình đã quyết định là cũng khảo sát với các anh em trong cộng đồng Amazon Sellers ở Việt Nam là muốn mình có thể triển khai cái thách thức gì, và đa số tại cái thời điểm mà khi mà mình trao đổi, mình có thống kê lại là 14 trên 15 bình luận. Đấy, mọi người đều mong muốn mình có thể chia sẻ và triển khai cái thách thức về launching eSIM mới. Đấy, vì vậy là gì mình quyết định là ok, vậy thì chứng tỏ là rất là nhiều người quan tâm như vậy, thì cái chuỗi nội dung về thách thức thực chiến Amazon đầu tiên mình sẽ triển khai là với launching eSIM mới. Trước khi mà đi vào cái việc mà chi tiết triển khai như thế nào, đấy, thì mình cũng muốn chia sẻ với mọi người về cái mindset, cái chiến lược mà team mình đang triển khai. Thì thực ra thì như mình biết là mỗi một cái team khác nhau ấy sẽ có những cái chiến lược, những cái định hướng triển khai nó khác nhau. Đấy. Nhưng mà cái quan trọng nhất là gì? Là chúng ta xây dựng cái công thức thành công của mình, lặp đi lặp lại. Đấy, thì với bên mình thì mình triển khai cái sự hiệu quả và tối ưu thì theo cái phương pháp gọi là bánh đà Asin Rank. Về bánh đà Asin Rank với team của mình đã triển khai thành công lặp đi lặp lại với nhiều Asin. Thì đó là gì? Là cái sự kết hợp giữa cái việc mà sản phẩm tốt và chiến lược quảng cáo đúng đắn. Thì trong đó thì Asin tốt hay là sản phẩm tốt thì là điều kiện cần. Thì sản phẩm phải có chất lượng tốt, đáp ứng nhu cầu thực của khách hàng, và mình phải triển khai tối ưu cái trang listing detail. Ví dụ như là chèn từ khóa này, hình ảnh này, chuyển đổi này, hay là content A cộng hấp dẫn, hay là vì mình phải pricing tốt với cái giá cả cạnh tranh này, nhưng mà vẫn phải đảm bảo được cái việc mà duy trì lợi nhuận của chúng ta, đúng không? Tại vì chúng ta là kinh doanh để hướng đến lợi nhuận và mới bền vững hiệu quả. Đấy, nhưng mà song song kèm theo đó thì chúng ta cũng phải có stock nữa. Đấy, tức là chúng ta phải đảm bảo vấn đề mà hàng tồn kho, và sản phẩm ta phải có review tích cực từ phía khách hàng. Đấy, chứ nếu sản phẩm review không tốt hoặc là stock mà không ổn, đấy thì sẽ rất khó để mà ranking hoặc là duy trì ranking sản phẩm. Thì những cái gì mình vừa chia sẻ là điều kiện cần, nhưng mà điều kiện cần thôi chưa đủ, mà chúng ta phải điều kiện đủ nữa. Điều kiện đủ với team của mình đó gì là triển khai chạy ad đúng. Đấy, tức là từ vấn đề về target, từ khóa này, target asin đối thủ, thì mình phải chọn những cái target có để chuyển đổi tốt, hay là việc mình lên những cái loại hình quảng cáo nó khác nhau. Đấy, hay là budget phân bổ như nào hợp lý cho từng giai đoạn. Và đối với cái nội dung chúng ta chia sẻ ngày hôm nay, vấn đề về launching sim mới, thì phải tận dụng tối đa cái thời gian honeymoon, giai đoạn khoảng 15 đến 30 ngày đầu tiên của một cái sim được active trên Amazon. Đấy, thì đoạn đấy thì lát nữa mình sẽ chia sẻ tiếp. Đấy, và quá trình chúng ta triển khai launching thì là gì, chúng ta phải theo dõi cái dữ liệu để mà tối ưu Kaizen liên tục. Đấy, thì từ đấy là kết quả mới tối ưu được. Mọi người có thể tham khảo cái hình ở đây, thì mình có chia sẻ về bánh đại sinh ranh. Thì bánh đại sinh ranh này, cái này là thuật ngữ do mình tôi nghĩ ra. Đấy, dựa trên cái kiến thức và kinh nghiệm mình triển khai vận hành Asin với team của mình. Đấy, thì mọi người cái hiểu cái bánh đại xin ranh này nó giống như là cái hình bên phải này. Đấy, tức là nó giống như hòn tuyết lăn ấy. Nó cứ lăn dần lăn dần lăn dần. Thì giai đoạn ban đầu ấy là giai đoạn là mình mà triển khai launching thì là chúng ta chưa có Asin ranh gì cả. Thì là gì, lúc đấy là Asin rất yếu. Nhưng trong quá trình chúng ta triển khai vận hành, đấy, chúng ta triển khai để rank, tích lũy sale vào, vậy thì lúc đấy là gì, Asin sẽ có ranking tốt hơn, và thì có traffic tốt, có sale tốt. Đấy, và nó giống như cái hòn tuyết lăn này, nó cứ lớn dần. Đấy, và về sau là gì, là cái sức mạnh Asin rất là lớn, và chúng ta sẽ chiếm rank tốt và có sale tốt.
mà performance quảng cáo thì ok. Đấy, thì chi tiết hơn thì mọi người có thể tham khảo đây. Là mình có chia ra cụ thể cái bánh đại xin rank như thế nào, là gồm có một người hay để ý. Mình đầu tiên là phần lõi như mình nói là gì, là điều kiện cần, là gì, là ASIN phải tốt. Đấy, tức là sản phẩm phải tốt, đáp ứng nhu cầu khách hàng, phải tối ưu tốt on page này, từ khóa hình ảnh, pricing phải ok, stock phải ok, rating nó phải tương đối. Đấy, thì nếu như chúng ta mới đầu chưa có rating thì ít nhất là chúng ta đừng để có negative rating. Đấy, còn nếu như mà đã lỡ có negative rating rồi thì phải tìm cách cứu. Đấy, tức là gì, là mình phải mua vai chẳng hạn, đấy, để mà tăng rating lên. Đấy, thì đấy là cái lõi. Khi mà ASIN tốt rồi, đấy là kiện cần, thì mình có đưa điều kiện đủ. Đủ là gì, chúng ta ví dụ bắt đầu để ad ra, để ad có thể hiện qua là chi phí quảng cáo này, bid để CPC này, có những cái target có kết quả tốt này, những cái hình thức chạy ad khác nhau, sponsor product này, hay là brand display, budget vân. Đấy, và từ đấy là gì, khi ad tốt ấy, mình sẽ có nhiều traffic hơn, nhiều sale hơn, đúng không? Thì bên mình là C1 là impression, C2 là click, C3 là order purchase. Đấy, thì mình sẽ có những tỷ lệ chuyển đổi tương ứng là gì, là C2 trên C1 là click rate, C3 trên C2 là conversion rate. Đấy, và chúng ta có những chỉ số như A cost, star cost, hoặc là CPS là cost per sale. Đấy, tức là gì, là chi phí bỏ ra để có được một đơn hàng. Đấy, thì khi mà có nhiều traffic và nhiều sale này thì chúng ta sẽ có được Amazon tưởng thưởng là gì, ranking sản phẩm, đúng không? Ranking là ranking từ khóa. Đấy, từ khóa này một là gì, chúng ta phải on rank và sponsor rank, và càng nhiều từ khóa, đúng không, và cái search volume càng lớn và tỷ lệ chuyển đổi tốt. Đấy, thì chúng ta sẽ có cái ASIN rank càng mạnh, và từ đấy chúng ta tích lũy rating và lịch sử của AC. Đấy, vậy thì cái bánh đà đấy nó sẽ xoay tròn xoay tròn xoay tròn. Đấy, giống như Tuấn Lăn như mình chia sẻ. Đấy, thì nó càng nhanh, càng mạnh và hiệu quả hơn. Thì đấy là đầu tiên, cái mindset đấy, là cái chiến lược bên mình chẳng hạn là bánh đà ASIN rank. Và tiếp theo nữa là gì, là bên mình cũng rất là quan trọng và chú tâm đến cái giai đoạn cửa sổ vàng honeymoon. Thì honeymoon làm cái giai đoạn ấy khoảng độ từ 15 đến 30 ngày đầu tiên khi launch sản phẩm. Đấy, và đặc biệt là với ASIN mới ấy, sẽ được Amazon hỗ trợ hiển thị. Đấy, thì lý do tại sao lại có cái giai đoạn này là vì là Amazon sẽ luôn mong muốn là gì, là khách hàng khi đến với Amazon có những lựa chọn mới, đúng không? Chứ nếu không những cái ASIN mà tích lũy hàng nghìn rating, hàng trăm review chẳng hạn, đấy, thì nó cứ ở đấy top mãi, đúng không? Vậy thì không bao giờ khách hàng có lựa chọn mới, thì họ cứ quay đi quay lại sẽ nhìn cái lựa chọn cũ thì sẽ rất chán, đúng không? Thì Amazon không muốn điều đấy. Thì Amazon sẽ có tạo cơ hội, đấy, thúc đẩy hỗ trợ những cái ASIN mới được hiển thị nhiều hơn, tăng sự hiển thị để từ đấy sẽ có khách hàng lựa chọn. Nhưng mà không phải là ASIN mới nào khi mà hỗ trợ hiển thị nó sẽ được mãi, mà nó sẽ chỉ được thời gian ban đầu thôi, nó gọi là honeymoon. Và trong giai đoạn này thì Amazon sẽ đánh giá hiệu suất cái ASIN của mình để quyết định là gì, là có tiếp tục hỗ trợ mà book rank cho nó không. Đấy, thì đa phần các seller có thể là không quan tâm, không để ý đến cái giai đoạn này ASIN honeymoon này, thì là gì, là mình sẽ khó ranking về sau. Đấy, tại vì giai đoạn đầu này rõ ràng là được Amazon hỗ trợ mà, đúng không, book lên. Đấy, thì chúng ta mà đẩy lên ấy thì nó rất là tối ưu là cái nhất. Cái thứ hai là gì, là khi mà chúng ta có như mình nói cái bánh đài xin rank gì, nó tích lũy dần theo thời gian, đúng không? Chúng ta tích lũy được rating, lịch sử này, đấy, thì chúng ta dần dần một mạnh lên. Đấy, vậy thì cái đệm đà ban đầu như này là cực kỳ quan trọng nếu như chúng ta tận dụng đúng. Và ngược lại, nếu như chúng ta triển khai không tối ưu thì về sau sẽ rất khó ranking. Đấy, thì cái này thật luôn, kinh nghiệm bên mình cũng dính rất là nhiều rồi. Đấy, nhất là khi mà launching nhiều ASIN group ấy, là đội ngũ nhân sự mà không chuẩn bị tối ưu, không sẵn sàng. Đấy, thì về sau khi mà relaunching lại sẽ rất là vất vả. Đấy, thì đây mình cũng nhấn mạnh thêm. Và trong lần triển khai thách thức lần này thì may mắn làm sao? Đấy là bên Bình, công ty Bình thì có 2 ASIN mới cũng đang cần launching luôn. Đấy, cho nên là Bình sẽ lấy luôn 2 ASIN đấy. Là gì? Là để có cái mẫu cũng lớn hơn cho mọi người, đúng không? Tức là nếu một ASIN ấy thì nó có thể là mẫu nó chưa lớn, mà cả 2 ASIN cùng launching cùng một chiến lược, đúng không? Cùng triển khai thì là gì, là một cái mẫu lớn hơn, đúng không? Và nó cũng thuận thôi, đúng không? Là gì, là nhu cầu bên mình là nào cũng triển khai mà. Đấy, thì là cũng là cái lưu lại và thách thức cho mọi người, đúng không? Và cũng để xem là nó thể là tối ưu đến đâu. Đấy, tại vì mấy cũng không khẳng định 100% ấy là gì nó sẽ tối ưu hết được. Đấy, nhưng mà rõ ràng thôi, cái này là mình làm cũng là do chính là công ty của mình, là chính team của mình. Đấy, nên là gì mình cứ triển khai hết sức có thể.
Thì đầu tiên là gì là thông tin cho mọi người một chút. Đấy, đương nhiên là gì là vì ASIN này là của công ty mình nên mình không thể public cho mọi người là cụ thể là ASIN gì, đúng không, và nó như thế nào được đấy, nhưng mà mình có thể chia sẻ được gì một là nằm trong ngách là home and kitchen. Đấy, cái thứ hai gì là đối với những cái top keyword ấy, thì nó search volume cũng tương đối tốt, là gì hơn 10.000 lượt tìm kiếm tháng, và đối thủ hàng đầu hiện tại đang bán trong ngách ấy, thì là gì cũng hơn 500 đơn hàng một tháng. Đấy, đương nhiên có những cái asin khác thì nó có thể 200 300 400 cộng chẳng hạn. Đấy, nhưng mà đấy thì chính vì thế nên mình đánh giá thị trường có đủ volume mà chưa quá bão hòa. Đấy, và là có những cái gọi là gì là ngách để mà mình có thể chân chân vào được. Đấy, đương nhiên là gì là bên mình ấy, là triển khai ấy, là nó sẽ theo từng pha của asin. Đấy, những cái đối thủ kia là gì là họ đã đến cái giai đoạn mình gọi là maturity rồi. Đấy, tức là giai đoạn trưởng thành rồi. Đấy, thì là gì là cả một quá trình. Còn bên mình hôm nay mình chia sẻ với mọi người là gì là trong thách thức lần này mình hướng vào launching thôi. Thì giai đoạn launching ban đầu ấy, với bên mình đấy, chỉ cần từ khóa chính vào top 20 và mục tiêu đơn hàng tháng tầm từ 100 đến 150 đơn hàng một tháng trên một IC thì là ok. Đấy, thì là nó sẽ tùy thuộc vào ngách và tùy thuộc vào cái mục tiêu của mỗi team. Đấy, thế đây mình sẽ thực tế luôn là với team mình là như thế. Và thì chúng ta sẽ triển khai dự kiến là từ 6 đến 8 tuần. Đấy, thì tùy vào cái performance thực tế, đúng không, nó có thể kết thúc nhanh hơn. Đấy, nếu mà ngon còn nếu khó thì mình sẽ kéo ra 8 tuần. Đấy, còn và mình cũng sẽ cố gắng là không để nó quá là dài. Đấy, tức là gì nếu như mà sau 8 tuần không ok thì mình có thể gói gọn lại được. Đấy, thì chấp nhận thôi, là gì là performance lúc ấy nó như thế. Còn thực tế đương nhiên bên mình đã đi hàng bán vận hành tiếp thì là cứ đẩy tiếp thôi. Đấy, nhưng mà làm sao để cho mọi người cùng theo dõi cái thách thức ấy, nó hợp lý, đúng không? Thì mình chia sẻ cái lộ trình bên mình dự kiến 6 tuần sẽ như sau. Thứ nhất là gì, cái tuần đầu tiên là foundation setup, là giai đoạn đầu tiên, đấy là chuẩn bị launching, thì mình sẽ xây dựng cái nền tảng với cái việc là nghiên cứu từ khóa này, với listing. Đấy. Và triển khai có thể là gì là triển khai để add mức độ cơ bản ở trên là to full và mong full, và to funnel, middle funnel. Đấy, thì đến tuần 2 ấy, là bên mình là bắt đầu triển khai là tuần 1 là gì bắt đầu setup xong nền tảng rồi thì nó bắt đầu triển khai ads nhiều hơn. Đấy, vậy thì lúc đấy là mình sẽ đặt mục tiêu về vấn đề về chi phí quảng cáo ngày chẳng hạn, hoặc là gì những cái chỉ số mình theo dõi sát sao chỉ số để xem là có những cái vấn đề gì không, có gì cần tối ưu không, thì sang tuần 3 thì chúng ta dựa trên cái data đã có đấy để chúng ta phải triển khai việc maybe là negative, những từ khóa không quá đi, hay là sẽ nhặt ra những cái từ khóa mà tốt, đúng không, để tập trung đẩy mạnh hơn chẳng hạn. Đấy, thì đến tuần 4 và tuần 5 đấy thì là gì mình bắt đầu tăng cường thêm budget đấy, và mình sẽ có thêm nhiều từ khóa có performance tốt, đúng không, thì để mình triển khai đẩy đấy, mà mình sẽ giữ cái ranking sản phẩm dần đấy và giữ đà cho IC. Đấy, thì đến tuần 6 là gì đấy mình sẽ bắt đầu đánh giá tổng thể và có thể lên kế hoạch đoạn tiếp theo. Đấy, thì bên mình khi mà AC launching ấy, từ đầu, đúng không, thì bên mình nó chia ra khoảng 4 đến 5 giai đoạn cơ. Đấy, thì launching giai đoạn đầu tiên thôi. Đấy, tuy nhiên là gì là sau 6 tuần thì đương nhiên chúng ta sẽ đánh giá được mức độ tương đối ban đầu. Đấy, sẽ triển khai là như thế nào rồi. Và đến video tiếp theo. Đấy, thì mình sẽ chia sẻ kỹ hơn mọi người. Hôm nay là cái video này là video gọi là kickstart rồi, để bắt đầu chuỗi. Đấy, để mọi người nắm được overview cũng như là cái mindset định hướng. Đấy, thì tuần 1 ấy là bên mình sẽ triển khai rất sâu về cái vấn đề xây dựng nền tảng. Thì thứ nhất ấy, là gì bên mình sẽ triển khai là nghiên cứu từ khóa theo cái phương pháp bên mình gọi là WIPEX. Đấy, là WIPFEGS. Đấy, thì cái WIPEX này thì chi tiết thì đến video sau mình chia sẻ, nhưng mà cái phương pháp này cũng là phương pháp do mình tự nghĩ ra đấy, để phục vụ cho nhu cầu của team đấy, cũng như là đấy bây giờ hiện tại là mình training cho các học viên Convenience đấy để cùng ứng dụng. Thì mục tiêu của cái keyword research theo WIPEX này thì đảm bảo cái từ khóa đúng đủ đấy, thì làm sao phủ tối ưu nhất. Đấy, thì khi mà chúng ta đã có những cái từ khóa nguyên liệu rồi thì chúng ta sẽ triển khai tối ưu listing optimization hoàn chỉnh. Đấy, làm sao để từ khóa front end, khóa back end như thế nào. Đấy, và từ khóa xong thì ta là phần copy xong, đúng không, thì chúng ta phải liên quan đến phần hình ảnh. Đấy, và có thể là cộng, thì phần hình ảnh và có thể là cộng cực kỳ quan trọng đấy, để làm sao để giúp chúng ta có thể tăng cái chuyển đổi, đúng không, và quyết định sự mà hướng đi chuyển đổi của khách hàng đấy. Đấy là chính là phần này. Đấy, còn cái từ khóa kia là cái dẫn thôi. Đấy, và đương nhiên rồi như mình nói, đúng không, là mình sẽ là triển khai là setup kết giai đoạn bắt đầu. Đấy, là gì là trên đầu phễu và giữa phễu. Đấy, tại vì giai đoạn này thì đương nhiên là IC mới launching đấy, nên mình sẽ chưa có nhiều dữ liệu về cuối phễu, và thực ra không phải không có,
Đấy, thì mình cũng sẽ là lên cái research từ khóa để ra những cái từ khóa triển khai đầy luôn đấy. Nhưng mà thực tế với performance trên asin của mình thì đang chưa có, đúng không? Tại vì chúng ta mới gọi là lên at research ban đầu thôi, cho nên Bình vẫn nói là gì, nó vẫn chỉ là to full more full. Còn khi mà chúng ta có performance thực tế vào asin của mình rồi đấy thì chúng sẽ quyết định là nó là bo full của mình, là bottom funnel. Ok, thì đấy là cái overview này. Thì chúng ta cũng phải có cái test, đúng không ạ? Thì như đấy mình có nói qua phần test rồi đấy, thì mục tiêu sẽ là từ 100 đến 150 sales một tháng mỗi sim sau 2 tháng trái launching, và chúng ta phải chiếm top 20 của như mình dự kiến là tầm 3 năm từ khóa chính đấy. Thì thật ra bên mình hay đặt mục tiêu là top 10 luôn đấy đấy, nhưng mà tùy thuộc vào performance thực tế đấy. Và chúng ta giữ cho cái tỷ lệ nếu mà được ấy, thì là gì, là organic là có thể là tầm 50-60%, 40% từ paid traffic đấy. Thì tại sao có cái chỉ số này, chỉ số này thì mục tiêu là gì, để tối ưu cái ACoS và TACoS đấy. Thực ra thì giai ban đầu thì launching thì cái chỉ số này thì cũng để tham khảo thôi, đúng không? Chúng ta vẫn nhìn quan trọng nhất là ACoS và TACoS đấy. Thì ACoS thì mình kỳ vọng thì nó sẽ dưới 30% đấy, và TACoS ở dưới 25%, để làm sao để với bên mình thì đây là những cái chỉ số mà có thể khai thác PL được. Và còn lại thì là tùy performance thực tế mình có thể là giai đoạn là điều chỉnh up and down ở giữa để ổn định về sau đấy. Và cái tỷ lệ chuyển đổi thì với conversion rate thì kỳ vọng là trên 12%, cái con số là trung bình thông thường đấy. Và click through rate là trên 0,8% đấy. Thì đây là con số là đặt ra ban đầu đấy, còn tùy thuộc vào thực tế performance triển khai đấy thì chúng ta sẽ cùng nhau xem là thực tế của hai sinh là như nào, và liệu chúng ta cần điều chỉnh các chỉ số đấy ra sao. Nhưng ít nhất là gì, là ban đầu, đúng không, chúng ta phải có một cái mục tiêu hướng đến nhất định đã. Và mình cam kết là trong cái quá trình mà chia sẻ về chuyện thách thức này thì là mình sẽ có minh bạch một cách tối đa đấy. Đương nhiên thì mình nói lại là gì, là đây là những asim bên mình đang kinh doanh thực tế đấy, cho nên là không thể show trực tiếp hình ảnh được và thông tin chi tiết được, nhưng mà có những cái data thật học thật mình có thể chia sẻ được. Là gì, là ví dụ như là cái chỉ số về CVA chẳng hạn, hay như ACoS ranking nói chung, đúng không, thì là mình sẽ không cần là đẹp số liệu. Mình nói thật luôn là mình không có nhu cầu làm đẹp số liệu đấy. Thì tốt thì nói tốt, không tốt thì nó không tốt đấy, tại vì đằng nào nó asin của mình mà đấy, đúng không? Và cái này là cái chuỗi là thách thức này thì mình cũng mong muốn là data thật đấy thì chia sẻ với mọi người. Và đây chúng ta sẽ có hai asin để cùng launching rất là thú vị như vậy, đúng không? Thì nó sẽ có so sánh performance để xem mẫu nó sẽ lớn hơn, đúng không? Và chúng ta sẽ có những cái bài học thành công và thất bại nhiều hơn đấy. Và trong quá trình mình sâu số liệu ấy, thì mình sẽ không chỉ sâu số liệu không, đúng không, mà mình sẽ nói những giải thích là tại sao, làm thế nào ấy, và trên cái góc nhìn và cái phân tích của mình đấy, để mà bạn có thể apply cho visit của mình đấy, một cái tham khảo. Và đương nhiên mình nói lại đây là gì, là cái mà bên của mình đang làm như thế đấy. Còn lại thì mình biết là các team khác nhau có những chiến lược chiến thuật khác nhau vậy, và mọi người cứ làm có công thức thành công riêng của mình đấy. Thì nếu như được thì chúng ta cùng chia sẻ học hỏi lẫn nhau, đúng không? Thì team mình cũng sẽ học hỏi thêm những phương pháp từ các bạn đấy, chúng ta cùng chia sẻ học hỏi. Và các bạn hãy cùng đi với Bình và Ecom Greenway, theo dõi journey này như thế nào. Và các bạn hãy subscribe cái kênh YouTube này của mình để không miss update, đúng không? Và comment câu hỏi của bạn đấy thì mình sẽ cùng giải đáp và chia sẻ đấy. Và trong tiếp theo đấy thì video sắp tới sau một tuần đấy thì mình sẽ chia sẻ là đào sâu về cái việc mà nghiên cứu từ khóa theo Webpack này, với những cái tool và technique cụ thể đấy, triển khai tối ưu từ khóa như thế nào, triển khai cái việc mà lên ad launching ra sao, đúng không? Và hàng tuần sau đó đấy, dự kiến trong 6 đến 8 tuần thì hàng tuần mình đều sẽ có một cái video update và bài post update chia sẻ mọi người. Vâng, cảm ơn mọi người và chúng ta hãy cùng bắt đầu hành trình này nhé. Đấy, mình là Bùi Ngọc Bình, founder Ecom Greenway, Amazon MBA Coach, website là ecomgreenway.com. Thank you, cảm ơn cả nhà.